Mình tên Tâm, nhà ở tổ 1, ấp 4, xã Mỹ Tân. Mình có 2 con đang tuổi đi học, vợ thì mua bán. Nghề làm chính của mình là nghề làm ruộng, nghề tay trái của mình là đi xôi để kiếm thêm thu nhập cho gia đình. Nói chung là thu nhập mình cũng rất ổn định, có thể nuôi được vợ con. Cái nghề đi xôi của mình thì khoảng được chừng 6 năm rồi, cũng dịp tình cờ thôi, vì hoàn cảnh lúc đó hơi khó khăn. Làm ruộng thì không đủ sống. Mai thì có anh bạn thấy mình không làm ra tiền, anh mới bày cho mình đi xôi. Thực tế lúc đầu thì mình chưa có đủ kinh nghiệm nên việc săn bắt của mình không có thu nhập ổn định, có bữa đủ ăn. Mình đi xôi được khoảng cho năm, bây giờ thì mình cũng là hạng chuyên nghiệp rồi đó. Nghề đi xôi mình thì cũng không có gì lạ đối với dân miền Tây. Phương tiện đi xôi mình thì gồm có xuồng máy, một cái súng tự chế và một cái bình ắc quy và các dụng cụ khác thôi. Súng tự chế của mình thì dụng cụ cần thiết để cho mình làm công chuyện săn bắt thôi. Chứ thực ra mình làm cái súng này thì cũng rất đơn giản, chỉ cần một miếng cây dày khoảng 4 cm. Sau đó mình vẽ hình, mình sẽ dùng cưa cắt ra rồi bạo cho láng lại. Còn về mũi tên thì mình mua cây nhôm ngoài chợ, cây nhôm phi 8 á, về mình chế 2 cái mũi, thế là hoàn tất cây súng. Mình đi xôi chừng 6 năm nay rồi, nhưng mà chuyện súng ống thì rất là an toàn. Thì mình đi bắt chuột là chủ yếu bằng súng tự chế, mà mình không có khi nào mà dùng xịt hết, vì xịt điện rất nguy hiểm, có thể gây ảnh hưởng cho tới mọi người xung quanh và có thể ảnh hưởng tới tính mạng của mình nữa. Cũng có nhiều vụ chết vì xịt điện lắm này. Mình cũng nghe nói mấy xã xung quanh mình đó, nên mình tuyệt đối không sử dụng luôn. Mình đi làm nghề săn bắt chuột là thật ra thì cũng 6 năm rồi, nhưng mà sức khỏe mình cũng bình thường. Còn trong các bạn đi soi mình á, thì thật ra thì cũng không ai mắc bệnh gì lạ hết. Thì anh em đi soi khoảng từ mười mấy 20 năm rồi, nhưng mà bệnh chuột thì nào giờ chưa có ai mắc hết. Mọi người thì đều thấy cũng an toàn, chưa có ai mà nghĩ về cái chuyện nguy cơ từ chuột hết. Nào giờ có nghe tuyên truyền thì cũng gạ dịch như H5N1 rồi thôi, còn chuột thì không nghe. Thường thì mình đi soi theo những kênh rạch đó, mình qua những dòng kênh mình thấy nguồn nước bây giờ nó bị ô nhiễm. Trước mắt mình thấy như bọc ni lông chai nhựa đựng hóa chất hoặc nước thải công nghiệp, nguồn nước bị ô nhiễm nặng, có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng, rất ảnh hưởng tới môi trường. Thật ra thì về vấn đề ô nhiễm nước sông thì trách nhiệm mình thì mình không có gánh vác được, nhưng mà yêu cầu mình phải chung tay để có nguồn nước sạch. Mình có ý thức trong chuyện ăn uống giặt giũ hàng ngày, không nên xả những chất có ảnh hưởng tới nguồn nước nơi mình đang sinh sống. Để có nguồn nước trong sạch, tất cả chúng ta phải có ý thức trong cuộc sống hàng ngày. Tôi cũng có một ước mơ như mọi người, tôi rất ham học để sau này mình trở thành một thầy giáo, được đứng trên bục giảng. Nhưng hoàn cảnh khó khăn, cuộc sống lúc đó thiếu rất nhiều thứ, vì gia đình tôi đông anh em lắm nên việc học của tôi bị bỏ dở để phụ giúp gia đình. Thế là ước mơ của mình không thực hiện được, và tôi mong muốn gửi gắm ước mơ của mình cho con tôi.